Happy birthday Dad. Vợ chồng con cái mua tivi tặng sinh nhật bố. Cô gái hào hứng khoe. Happy birthday. Nhưng một cú trượt tay đã làm niềm vui ông bố vụt tắt. Người ta nói, giang sơn dễ đổi, bản tính khó dời. Thanh niên tưởng ngồi ô tô là an toàn, nên vẫn thò đầu ra cửa ô tô để chọc chó. Nào ngờ, con chó nhảy vô xe để nói chuyện với anh ta. Sau đó chỉ còn nghe tiếng hét thất thanh của chàng trai. Đó là hai trong rất nhiều những hành động sai lầm mà gần như không thể cứu chữa. Để biết thêm những hành động sai lầm khác và rút kinh nghiệm, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Camera vô tình quay lại 45 hành động sai lầm vô phương cứu chữa nhé. Giúp khách chơi trượt nước, không biết có phải cô gái đẹp quá không mà thanh niên đã trượt theo luôn. Nope. Trong khi các thuyền đối thủ banh banh về đích, thì thuyền của mấy thanh niên lại đi ngang để qua cầu. Và chuyện gì đến cũng đến. Ôi trời ơi. Giận người yêu, cô gái quyết định đi bộ. Mặc cho anh chàng chạy theo năn nỉ ỉ ôi. Và rồi, tự nhiên cô gái đi xe máy chạy tới, tông vào cô gái đi bộ. Tham gia trò chơi cõng vợ, nhưng rồi vợ mình không biết ai cõng đi đâu mất, khiến thanh niên ngơ ngác tìm. Đi đánh bida đánh độ, nhưng tới viên bi cuối cùng, thanh niên run rẩy, nhưng may mắn bi vẫn vào lỗ. Chàng trai cùng vợ quay TikTok khung cảnh lãng mạn với bong bóng. Nhưng cú ngồi của người đàn ông phía sau khiến chàng trai bừng tỉnh. Thanh niên lái xe máy có thể hiện màn drift xe. Nào ngờ báo hại anh em đang ngồi trên cái lều. Nope. Niệm luôn rồi. Trong tư thế sẵn sàng đợi đồng đội phát bóng, cô gái nào ngờ quả bóng không bay qua lưới đối phương và lại đập vào mông của mình. Cô gái mua chiếc đầm online, về mặt rồi so sánh với người mẫu. Có vẻ đúng mẫu, nhưng theo bạn sai ở đâu? Cặp đôi đua trend chụp hình cùng nghiêng về một phía. Đúng lúc, thanh niên cầm điện thoại đi qua. Thế là tự nhiên điện thoại không cánh mà bay. Bức tường hiện lù lù đó. Ấy vậy mà bằng cách nào, cô gái vẫn tông vào được. Oh my god. Oh my god. Oh my god, she just walked into a wall. Không hiểu kiểu gì mà người phụ nữ trong video đã ôm nhầm con của người khác. Thậm chí cô ấy còn không nhận ra. Cho đến khi mẹ của đứa bé đến nhận con, thì người phụ nữ mới ngỡ ngàng và đi tìm con của mình. Ôi trời ơi.
Nhất quyết đòi chàng trai hỗ trợ chơi trượt nước. Thanh niên nhận về cái kết má cảm ơn. Sai lầm tai hại của chàng trai khi tiếp tiền cho nhân viên lao công. Để rồi cô phấn khích cầm chổi lên sân khấu nhảy, khiến mọi người ngao ngán. Chàng trai định mở khóa túi của người khác, nhưng cuối cùng lại mở khóa quần của thanh niên nghe điện thoại. Kiểu này thì lấy được gì đây các bạn? Nope. Khó khăn lắm mới câu được con cá to, nhưng đồng đội báo hại khiến chàng trai đứng hình. Diễn biến khác, dù đã được kéo lên khỏi mặt nước, mà con cá vẫn còn cố đớp họa mi chàng cầu thủ để trả thù mới ghê chứ. Đang đứng ngắm nước, tự dưng thanh niên shipper lại đứng cùng, để rồi báo hại cả hai người phải nhào xuống nước. Các bạn nam nhớ có nắm tay bạn gái thì đừng có dại mà nghịch mấy cái móng tay, coi chừng bị bắt đền bộ neo mới như chàng trai này. Rồi tới công chuyện này. Xin vĩnh biệt cô. Đứa cháu khẳng định, bà cứ yên tâm, cháu trình độ siêu lắm. Tin theo lời cháu, người phụ nữ cùng buồn chuối rơi hết xuống ao. Vậy là siêu dữ chưa các bạn? Chơi team building với con trai, người bố bị bệnh mắt nhưng con trai chỉ lo cho mình. Ui giời ơi. Báo hại hai ông bố phải đối đầu nhau theo đúng nghĩa đen. Nhờ cô gái dùng búa đập giúp xương ống, chàng trai không ngờ cú đập rơi xuống thì ngón tay của anh cũng vô phương cứu chữa. Đồng đội anh hại là có thật các bạn à. Nhiệm vụ viện thang, nhưng thanh niên tự dưng bỏ đi, khiến người đàn ông trên thang tí nữa thì đoàn tụ với ông bà. Hẻm nhỏ, nhưng tài xế xe container vẫn rất tự tin mình có thể chạy qua được. Mà không biết rằng xe đi qua, nhưng mấy cục nóng điều hòa thì rơi hết. Không hiểu khách hàng mua lương nhiều vậy để làm gì, và gói hàng không kỹ khiến rơi hết ra ngoài trước sự bất lực của nhân viên sân bay.
Chỉ vì cái nón bảo hiểm mất kính chắn gió, thanh niên đi xe máy đã có cách đội, khiến người đàn ông đi ô tô hướng dẫn cạn lời. Helmet, buka. Pakai balik. Buka, pakai. Tu, hitam. Pakai. Pusing. Itu macam. Pakai. Itu. Pakai. Itu macam. Pakai. Itu macam. Wow, betul. Tao lấy mày gà đón. Camera đã vô tình quay đường hành động, không phải gắp lửa bỏ tay người nữa, mà là màn gắp tay người bỏ vào phân chim. Nope. Rồi. Mày xong rồi. Cậu bé thực hiện màn quay TikTok biến hình đá bóng. Mọi thứ đều hoàn hảo cho đến khi cậu tung cú sút. Cảm ơn các bạn đã xem video. Theo bạn, hành động sai lầm nào là không thể cứu chữa nổi? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!